Bây giờ trên đường đi nhân lưới thôi bạn. Hành trang đó. Nhìn hết ham con lội vậy nè. Ra ngoài lúc đầu luôn quá. Không có xuồng anh ổng đi gỡ lưới trước rồi, bây giờ đi lên ổng luôn rồi, mà đi bằng cái thao. Chìm thao này là rồi luôn, ở chuồng luôn. Nó lôi tiếu không. Thôi cái đường đó đi cẩn thận. Ê, lúng rồi. Wow. Dân lưới vô mấy đất cò gò dân này cá nó vô đó nó ăn cái trùng này nọ. Cái sâu quá thì cá nó không dân ít chín. Đi đường này nè, xuống dưới cái đường nước luôn á. Xuống dưới đường nước luôn ở dưới này nè. Bước xuống cái này luôn, ừ đó. Teo quá rồi. Mà đi trên đó chuyện nó quặn té. Xuống chắc ăn chậm luôn chắc ăn. Lạnh quá. Lên đây ngồi kiếm cái gì? Chậm luôn, cái lạnh mà. Lạnh gùi. Để độ tí đây, cái ngón lại lạnh tiếp béo. Béo lạnh thun. Thì cá ngúp nhau vậy kìa. Nó tao cái nó thun đó. Lúc đầu ông đi đó xuống lúc đầu không? Xin lỡ luôn xuống dưới rồi lúc đầu không? Với đó chắc lúc đầu thiệt. Đây có cái bờ đi trên bờ nè. Này tắm đã không ta? Ốc với giò nhóc chứ mà đào báo không? Cái cây này dễ cắm nha. Một tay lưới này như 90m hay gì ạ? Nó là 100m nhưng mà không có tới 100m. Đây ngang cái thuật rồi. 2 cây hả? Về xong được 4 cái đài cứ có hang chuột. Cái mối con nào nó như con heo ơi. Chắc đi hồi đi bắt con mối quá à. Cái gì? Ngồi, mày có đem quẹt thấy không? Không có gì để nướng luôn. Ngon bạn rồi, hôm nay món này không? Ai biết đâu coi chừng có. Đa số mấy ông kêu cháo á. Đi giăng lưới đi rồi tính sao đi. Rồi tính sổ nữa. Ủa không có gì. Nè đi dưới này văng ngược lên nè. Tao thấy ngang nha, văng xuôi mẹ đi. Tao xem đường văng ngang nước thì nó hay hơn á. Mà văng ngang nước thì có người văng rồi. Kìa đại kìa. Nè đây là văng nè, đại tới đây luôn nè. Thấy chưa? Xuôi xuống đó. Thì văng phải bển. Nè bên đây người ta có người văng nè bạn. Mình 4 cái đài của mình đẹp cực kỳ luôn nè. Thấy không? Ý, đạp cái rô luôn á. Ta đạp cái rô. Đạp gì đạp đừng đạp như cái chốt được đi. Không chơi với đó. Lúc cày đâu vậy. Nó bị hoài cái gì. Hồi đó tôi nhớ có cái lằn tôi đăng đâu câu cá lăng. Cái tôi giật cá lăng lên cái cá lăng từ ngoài nó bay vô quất ngay háng luôn. Kế bên ấy luôn. Dính vô bắp đùi luôn trời. Đau một cái khóc gần chết mà hơn là cái lăng nó thấy vẻ đết nhất. Với cái chốt nó bự thiệt, ngành nó bự thiệt. Cái lấy cái đuôi nó ngắt đuôi nó đắp vô hết nhất. Thì nó nhờ cái chốt thì nhất thì ngắt cái đuôi đắp vô chơi vậy đó, chị mày luôn. Làm như cái đuôi nó mát á. Đắp vô không queo dính nó luôn. Còn cá chê thì thôi đi. Sợ mấy cá chê lắm. Cá chê mà thôi rồi luôn á. Nắng ghê gớm luôn á. Đây cái cầm thao cho. Buộc đi, sao tao buộc mày? Tao làm gì giờ buộc? Cái bằng nước thôi ta. Dưới nước chút thì buộc đi rồi kéo xuống. Cái này nó hơi ấy nè, nước nó đứng thì dễ nè, nước chảy nó bùng lên chân đây lư. Cái chì nó nhỏ nhỏ nè. Thấy không?
chì nhỏ. Rồi xả lại gai ra đi. Rồi buộc hay kìa, vãi chưa? Ta trồng vô đi. Buộc rút lại trồng vô. Nằm trên cỏ là không có được. Mình ấy đi rồi hồi mình sửa lại. Nãy lưới 3 phân đúng không? 3 phân 3 phân thì dính hơi ít hơn 2 phân rưỡi bà. 2 phân rưỡi về đầu mùa dân là cá nó còn nhỏ là dính như hổm mình có quay á, là anh mình dân 2 phân rưỡi mà có tay 3 phân, 2 phân rưỡi mà 2 phân rưỡi ít dính. 3 phân thì dính ý lộn bày. 3 phân ít dính mà 2 phân rưỡi dính xe viền luôn. Viền dính phao á. Dính phao à? Giờ bắt đầu thăm lưới bạn ơi. Nãy giờ đi cũng tiếng mấy rồi. Bây giờ đó là thăm rồi mới cuốn lưới sau. Rồi nắng. Xe gì? Dính gột thỏ xe gì? Để đi hồi xử nó sao? Kìa. Nó dính cái lóc nữa ơi. Hồi đó giờ mới thấy lưới này dính cái lóc ơi. Hồi đó giờ mới thấy luôn á. Rồi dính cái lóc nữa. Ở đây gì? Rồi bỏ bọc. Lưới này dính cái lóc. Mới thấy cái gồ chết rồi. Có tay thiệt. Nhỏ lớn giờ mày thấy lưới với cái lóc chưa? Lưới với cái lóc. Lóc tới số rồi. Còn sống gì rồi. Ngậm cái miệng nữa. Có thật lấy không? Ui, bỏ vô bọc kia đi Tú ơi. Bỏ vô bọc kia thì Thật lấy không? lấy luôn. Rồi bỏ bọc đi. Còn cái lóc sống nhăn luôn. Kìa cái sạc, nó dính cái sạc không? Đi cái thao, coi bển đi, coi bển. Vô đây ngay chỗ này có sạc không? Không biết có cái linh gì ăn không? Nhỏ cạnh lên rồi. Có gô. Cái sạc. Không phải cái linh ta. Gô sạc không? Rồi đứt cái viền luôn, chết bà. Này chết chín quá. Rồi. Chính là thứ hai. Chút queo. Không những cái linh. Quá rồi đó. Chỗ này nước sâu quá. Nó cái linh rồi. Nè. Còn sống, tưởng nó chết rồi chứ. Này cái linh bự nè. Sảy một cái. Cái linh chà bá luôn ha. Trong cái linh này có con chua ăn mới đã nè. Xảy cái tao thẻo mà liền. Thẻo liền. U lại. Xong rồi vậy. Tới đi tao gãn cái sạc này cho. Chắc phải nhanh rồi. Cái cây nhỏ lên luôn. Cái gô nè. Thấy cái gô. Đây còn cái gô không ta? Cái hữu có dính cái linh rồi. Đó. Mà con nào nó bự mà ít mà dính con nào đáng né. Cái gô này đáng nè. Mang. Này mày cầm quay tao gửi cho nhanh. Nè. Lau mình cho cô. Rồi gửi cho nhanh tập này.
bá luôn. Bóp tích. Đâu. Vô chê. Rồi, vô vậy. Ủa, vô sao đâu? Nè. Ở đây có cầm đít gì nè, bóp gì nó ra nè. Nó kho rồi, nó không chua được, không làm gì đâu. Rồi về kiếm mới ra muốn nữa. Muốn bầm ra làm chả luôn được. Muốn bầm ra làm chả. Cá nè. Muốn. Cái sặc nha. Cái sặc nhiều quá. Sặc. Chốt, mét cái chốt. Mày bóp cái vô luôn. Cái nhỏ chứ nó dính đủ cái lưới rồi qua 4 phát dính láng hết chứ. Cái ngạnh nó dài. Dịch. Chơi nó vậy mới được. Gấp dẹp đầu luôn á. Vậy nó mới chịu ra. Thôi dễ gì nó chịu ra. Ở đây con nữa. Én nè. Giấy. Xong. Chứ thứ ghét ngồi tính không bắt mà ghét bắt. Có thêm kìa. Đây nè. Cái linh này. Xíu vớt rồi. Tút. Cái này nữa. Đơn giản. Lạnh quéo luôn á. Chầm nước rồi sáng vậy. Cái gô sao đây dính toàn cái gô không ta? Cái linh đây kìa. Gô có linh cái sạc đâu. Kìa đó dính nhóc luôn. Cái sạc hay gì? Cái sạc nhóc. Cái sạc. Đấy, cái sạc nó cũng ngon mà. Nè cái linh gì nè. Đã. Linh này bự luôn. Chưa đâu còn bự nữa. Khoảng 10 bữa nữa là Tại lưới mình nó 3 thăng chứ dính ít. Phải 2 phân nó dính xe diện luôn. 2 phân là dính tàn mà gác không. Tao gửi nguyên bày luôn. Tại xe diện luôn hả? Xe diện luôn. Nguyên bày sạc luôn. Xe diện luôn. Trời ơi, 5 con cá sặc. Có cá sặc. Còn sống. 2. Con này chết rồi. Này tao mày ổ cái sặc cái gì đâu. 3. Mày văng cái sặc không? Mày văng lưới cái sặc chứ cái linh gì? Sặc có loại nhiều. 4. Cái sặc ít người ăn rồi lọc phèo luôn. Cái sặc ít. ít người ăn cái người ta ít ăn có sống nhiều. 6. 5 chứ lộn. Đợi cái gô. 3 con rô. Đi theo 7 vậy sao? Tao chết rồi. 7 cái rô và cái sặc. 3 nãy giờ 4 con 5 con cá sặc. Đó, này nè, bà này mấy bà này đó, cá sặc nữa nè. Ý, rồi. Dính nữa kìa, dính rồi. Dính lại rồi. Dính rồi. Chạy á mày. Chạy đây lộ cái kia, vậy là cái này tới rồi. Tới số chết. Tới số rồi. Đây nữa nè. Lâu lắm không thấy cá thẻo quá nè. Tao hiểu nó có dính con chuyện sình này. Nãy đâu tao mới đấy là tao thăm lại là dính rồi. Trời ná luôn. Trời ơi nước trôi kìa. Trời ơi cây ngã rồi. Cái gì trôi ra ngoài luôn. Cây bây giờ xích nóc rồi, xích nọc rồi. Trôi luôn. Chết. Cái ngược luôn. Dính đột xíu mình chà phá thì không có được. Cái ngược dễ ít lưới. Nó chảy kìa. Ủa mà nó dính nhiều ơi. Nó chảy rồi dính nhiều. Nè. Cái buông không. Rồi 4 con rô. 5 con rô, 4 con rô. Bóp đít. Bóp đít. Ủa
Ủa này cái gì? Cái họng nó gì? Có đâu của mình. Này sắp lọt. Còn cái gô không ông ơi. Dính làng con. Cái gô nữa. Sao mày cái này vô cái gô rồi. Vô mánh mà. Lấy cái gô, cái linh. Không ai đổi lại luôn. Cái ai cho đổi. Anh bán tôi bán cái này cái gô không. Ít cho à. Nó cho cái gô kìa. Cái đôi chà bá không? Gì trời. Dướng cái lưới mà mày. Không được. Quá trời cái đôi bự và bự không à. Xíu đi ra ngoài vải. Thăm con. Bấm đứt nhanh gọn rồi. Rồi xong một con để hy sinh vì tổ quốc. Đó đi. Để về lại quê của nó hy sinh. Đó nhanh gọn. Trời gác ông ơi. Nước trôi quá trôi. Nó rô một luôn. Ok con bự nữa kìa. Bây giờ. Nó tiểu đâu đây nè. Tới. Rồi. Cái rô. Cái thể thuốc chuồng hay gì? Này cái gô. Có thể khúc này. Bây giờ. Bà mẹ mấy cái ớt này đi đâu giờ? Gô nữa. Mát cái rô luôn. Gô gì nó còn chua ăn luôn. Chắc lỏng vốn. Gô không à? Gô. Nữa nè. Dân đây là phải, gô vô đây ăn phải. Vô đây nó kìa. Nữa nè. Gô nữa kìa. Kia gô nữa. Gô nữa nè. Gô. Quá nhiều rồi. Cái rô quá nhiều. Toàn cái rô. Hết 95% cái rô. Ôi dạ, 1% cá lóc. Gô. Gô nữa. Đấy. Gô. Cái này ăn gô quá. Ba không gỡ lên mệt luôn. Ôi dạ. Ây dạ. Gô. Cá thiểu mất tiêu luôn rồi. Cái rổ bị cái thiểu bị cá nào khác ăn rồi. Cá bự ăn. Gô. Gô không ta? Đây còn gô, bài gô luôn. Bài gô. 2 gô mà. 2 rô sạch. Sạch. Cái gì nhóc ở chân này, đóng cá luôn. Cái này khoảng mình ăn cũng đủ. Cái gì? Nước chảy nó quẩn lưới. Cái sạc này nó dính nữa đâu. Ăn gọn mà. Nó hết rồi. Còn khoảng 10 mét nữa. Cái rô chà bá kìa. Gô không tao. Có 2 con cá linh gì trời ơi. Số phận này. Số phận như ăn bài. Ăn cá rô. Số phận cái rô. Hết lớn luôn. Rồi cái này không có gô luôn rồi. Cái này không có luôn, nhìn nó bồng lên biết rồi. Cái rô không có luôn.
thì nhìn thấy cái lóc chà bá sao nở là đầu cây con cắn nước bắp đùi nghe nước lò đầu dính đây Gô bự. Gô bự nhất bầy nè. Bự nhất bầy luôn. Tay luôn mới được. Còn cái nào nữa không? Một con nữa. Này đang thấy nào còn con nữa mà mấy con gì thôi. Áo cái đầu giống mấy người kêu là đầu giáo đúng ba là không tu dạ giấu mặt hết rồi giống lắm rồi nó nắng thì nóng mà xong nó lạnh nó ác muốn bệnh hay sao lạnh người ăn gan thuốc giảm sốt nóng cho người uống rượu bia nhiều không chở tôi thanh uống đường đâu quay đâu cái đường coi luôn nè mọi người thấy không thấy rất là nhiêu đây các bạn rồi xong rồi clip vui động đến đây kết thúc nha hẹn mọi người ở clip sau yêu thích thì nhớ like và subscribe cho kênh chia sẻ cho kênh và chào bye bye các bạn.